Chào mọi người, không biết là có ai cảm thấy việc tìm kiếm thông tin trở thành trở ngại không? Khi mà chúng ta đang dần trở nên lười biếng đi, nhưng lại phải ngồi nhập từng từ, từng chữ vào ô tìm kiếm. Hay, thật khó chịu phải không nào? Nhưng đừng lo, trong video lần này, là Mao sẽ đem đến cho mọi người một sản phẩm mang tên là Mouse Eyes, một hệ thống tìm kiếm thông tin từ hình ảnh văn bản. Sau khi thực hiện quyền truy cập và đưa hình ảnh văn bản cần nhận dạng vào thì hình ảnh sẽ phải trải qua ba công đoạn chính. Đầu tiên là nhận dạng ký tự văn bản để chuyển hình ảnh sang dạng file text, sau đó là rút trích từ khóa, từ nội dung và cuối cùng là công đoạn tìm kiếm, nơi mà chúng mình sẽ liên kết đến những thông tin liên quan đến các từ khóa trước đó qua hai công cụ Google và Bing. Trước tiên, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về công cụ nhận dạng văn bản OCR. Vậy OCR là gì? OCR là từ viết tắt của Optical Character Recognition, có tên gọi tiếng Việt là nhận dạng ký tự quang học. Đây là công cụ chuyên dùng để đọc và chuyển đổi các hình ảnh văn bản thành các tệp tin định dạng văn bản. Mọi người biết không, nhiều phần mềm OCR sử dụng nhiều phương pháp nhận diện khác nhau, trong đó tiêu biểu là hai phương pháp so khớp mẫu và chiết số đặc điểm. Phần mềm LMouse Eyes của chúng mình được áp dụng với phương pháp so khớp mẫu và được thực hiện với 5 bước chính như sau. Giai đoạn đầu tiên là thu nhận hình ảnh. Tại giai đoạn này, người dùng sẽ đưa hình ảnh văn bản cần được chuyển đổi vào máy quét. Máy sẽ đọc các dữ liệu và chuyển đổi chúng thành dữ liệu nhị phân. Phần mềm OCR sẽ phân tích hình ảnh đã quét và phân loại vùng sáng làm nền, vùng tối làm văn bản. Chúng ta hãy cùng đi tiếp giai đoạn tiếp theo, đó chính là tiền xử lý, hay còn có tên gọi khác là pre-processing. Tại giai đoạn này, phần mềm OCR sẽ thực hiện nhiều bước phân tích để nhận dạng văn bản. Sau khi phần mềm hoàn thành xong giai đoạn tiền xử lý, giai đoạn tiếp theo sẽ là nhận dạng văn bản. Việc nhận dạng văn bản của OCR sử dụng thuật toán so khớp mẫu, hay còn được gọi là pattern recognition. Đối với là Mouse Eyes, so khớp mẫu được xem là một nền tảng cơ sở để cả hệ thống hoạt động tốt và ổn định. Hệ thống sẽ tách biệt hình ảnh ký tự và so sánh với hình dạng chữ mẫu được lưu sẵn trong thư viện. Từ đó, hệ thống sẽ viết ra được những ký tự giống với hình ảnh ban đầu. Kế tiếp sẽ là giai đoạn hậu xử lý. Tại đây, phần mềm sẽ bắt đầu tiến hành chuyển đổi dạng file hình ảnh sang dạng file docs hoặc file PDF ngay sau khi hệ thống đã hoàn thành việc viết ký tự từ hình ảnh văn bản. Và cuối cùng sẽ là xuất ra văn bản. Tại giai đoạn này, người dùng sẽ được chọn lựa việc đổi sang file docs hay file PDF phụ thuộc vào nhu cầu sử dụng. Sau khi đã có được đoạn văn bản hoàn chỉnh nhờ quá trình xử lý OCR, đoạn văn bản đó sẽ được chuyển sang công cụ rút trích từ khóa của LMouse Eyes, gọi là Keyword Extractor, để tìm ra các từ khóa trọng tâm nhất. Trước hết, chúng ta hãy đến với định nghĩa của rút trích từ khóa. Kỹ thuật rút trích từ khóa, tiếng Anh là Keyword Extraction, là trích xuất các từ và cụm từ quan trọng và thích hợp từ văn bản bằng việc tận dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI và tính năng xử lý ngôn ngữ tự nhiên nhằm hỗ trợ máy học xử lý công việc. Kỹ thuật này giúp người dùng tóm tắt nội dung văn bản và tìm ra được chủ đề chính đang được đề cập. Kỹ thuật này bao gồm 5 phương pháp: phương pháp thống kê, phương pháp ngôn ngữ, phương pháp đồ họa, phương pháp máy học và phương pháp kết hợp. Trong phương pháp thống kê bao gồm 4 phương pháp khác là phương pháp sử dụng tần số từ, phương pháp kết hợp từ ngữ, phương pháp TF-IDF được viết tắt từ Term Frequencies Inverse Document Frequencies, gọi là tần số từ khóa nghịch đảo tần số văn bản, và phương pháp REC Graphic Automatic Keyword Extraction, gọi là rút trích từ khóa tự động nhanh chóng. Sau khi chúng ta đã tìm hiểu về ý nghĩa cũng như các phương pháp rút trích từ khóa, bây giờ hãy đến với công cụ gọi là Keyword Extractor của LMouse Eyes. Keyword Extractor của LMouse Eyes sẽ lựa chọn phương pháp REC cho việc rút trích từ khóa từ văn bản. Chi tiết hơn về phương pháp REC là một phương pháp trích xuất từ khóa bằng cách sử dụng danh sách các từ dần và dấu phân cách cụm từ để phát hiện các từ hoặc cụm từ có liên quan nhất trong đoạn văn bản. Giải thích: từ dần stop words là các từ không hề có liên quan gì đến nội dung và ý nghĩa của bài viết, thường bị bỏ qua bởi các công cụ tìm kiếm, ví dụ hoặc, và, cùng, với, để, đó, vân vân và vân vân. Và dấu phân cách delimiters là một mã ký tự như dấu rỗng, dấu táp, dấu phẩy, dấu chấm. Quá trình rút trích từ khóa của Keyword Extractor bao gồm 6 bước. Bước 1. Sau khi đã hoàn thành quá trình xử lý OCR và có một văn bản hoàn chỉnh,
hệ thống sẽ mang văn bản đó vào công cụ Keyword Extractor để tiến hành quá trình rút chích từ khóa. Ta lấy ví dụ đoạn văn bản ngắn này có được sau quá trình xử lý OCR. Bước tiếp theo, hệ thống sẽ tiến hành loại bỏ các từ dần và để lại danh sách các từ nội dung Contain Words. Như đã giải thích ở trên, Stop Word là các từ không hề có liên quan gì đến nội dung và ý nghĩa của bài viết, thường bị bỏ qua bởi các công cụ tìm kiếm. Dựa vào văn bản ngắn, ta thấy được rằng Stop Word trong đoạn văn bản này là is, not, that, there, are, can, you, with, of, those, after, or, one. Các từ nội dung ta có được là keyword, extraction, difficult, many, libraries, help, rapid, automatic. Bước 3. Hệ thống sẽ tiến hành tính điểm số các từ và cụm từ dựa trên bảng ma trận tính tần số xuất hiện các từ nội dung cùng nhau để làm cơ sở cho việc thực hiện bước 4. Bước cuối cùng, trả kết quả. Hệ thống sẽ mặc định sử dụng 10 từ khóa có điểm số của từ và cụm từ cao nhất để đưa vào công cụ tìm kiếm theo thứ tự giảm dần, nhưng chỉ với trường hợp văn bản chứa trên 5 từ khóa. Đối với trường hợp văn bản có ít hơn 5 từ khóa, là Mouse Eyes sẽ sử dụng trực tiếp văn bản chưa được rút chích để đưa vào công cụ tìm kiếm. Sau khi rút chích được các từ khóa trọng tâm, chúng ta cần một công cụ tìm kiếm để tra cứu các từ khóa. Hiện tại chúng tôi có liên kết với hai công cụ phổ biến nhất hiện nay, đó là Google và Bing. Vậy thì giữa Bing và Google, đâu mới là công cụ tối ưu nhất cho người dùng? Chúng ta hãy cùng đến với bài so sánh hai công cụ này. Cùng đến với phần thứ nhất, đó là thị phần. Bing và Google lần lượt là hai công cụ tìm kiếm chiếm thị phần lớn nhất toàn cầu, nhưng Google lại tỏ ra chiếm ưu thế hơn hẳn khi chiếm đến 83,84%, gấp đến gần 9,5 lần khi so với Bing, chỉ chiếm 8,8% thị phần trên toàn cầu. Số liệu được thống kê vào ngày 22 tháng 6 2022. Vậy, đâu là lý do khiến Google chiếm ưu thế đến vậy trong cuộc chạy đua này? Chúng ta cùng đến với các phần so sánh chuyên sâu về hai công cụ để tìm ra điểm khác biệt giữa chúng. Chúng ta cùng đến với phần thứ hai, đó là phần giao diện. Tiêu chí đầu tiên chúng ta cần xét đến đó là phần giao diện tổng thể, cái đập vào mắt chúng ta đầu tiên khi chúng ta sử dụng ứng dụng. Xét về giao diện tổng thể, Bing trông có vị bắt mắt và trực quan hơn, trong khi Google thì đơn điệu và tối giản hơn rất nhiều. Phần đánh giá kết quả trở về. Bing và Google là hai thanh công cụ tìm kiếm, vì vậy không thể không đánh giá phần kết quả chúng ta nhận được khi tra cứu một từ khóa được. Phần thứ nhất đó là phần tốc độ và số lượng kết quả. Chúng ta cùng đi đến phần đầu tiên, so sánh tốc độ và số lượng kết quả nhận được. Để làm được điều này, chúng tôi đã thực thi một cuộc thăm dò nhỏ trên 24 từ khóa từ các lĩnh vực khác nhau về từ hai ngôn ngữ chính, đó là tiếng Anh và tiếng Việt. Kết quả cuộc thăm dò cho thấy Google vượt trội hơn Bing ở khoảng số lượng kết quả trả về, trong khi Bing ăn đứt Google về tốc độ. Cụ thể thì Google trả ra nhiều kết quả hơn Bing ở 14 từ khóa trong tổng thể 24 từ khóa được sử dụng. Trong khi đó, Bing lấn lướt Google với tốc độ ở 17 từ khóa trong 24 từ khóa tổng thể. Có thể thấy ở khoảng này Google và Bing đang 1-9-1-10 với nhau khi không có ai hoàn toàn vượt qua ai. Chúng ta đến với phần thứ hai, đó là phần chất lượng kết quả. Với hầu hết những ngữ cảnh thông thường, Google và Bing đều không mấy khác biệt khi đều cho ra những kết quả chính xác cho các từ khóa thông thường. Nhưng khi đi đến những từ ngữ đòi hỏi phải hiểu toàn bộ ý nghĩa của một câu, Google tỏ ra thông minh hơn khi lần lượt đưa ra những kết quả rất phù hợp với ngữ nghĩa của từ khóa, trong khi Bing chỉ sử dụng những từ khóa chính của câu, sau đó tập trung tìm kiếm những từ khóa này. Đây cũng là một trong những lý do chính yếu mà người dùng thường thích sử dụng Google hơn là Bing. Chúng ta cùng đi đến phần tiếp theo, đó là phần kích thước chỉ mục và thu thập dữ liệu. Chỉ mục tìm kiếm của Google chứa hàng trăm tỷ trang web và có kích thước hơn 100 triệu GB. Đó là câu phát biểu của Google khi nói về số lượng các chỉ mục và khối lượng dữ liệu mà họ kiểm soát. Trong khi đó, Bing không có phát biểu nào về vấn đề này. Nhưng một trang web có tên là worldwidewebsite.com đã thống kê được một con số của Bing, đó chính là từ 8 đến 14 tỷ chỉ mục. Và cũng theo trang web này thì Google được ước tính ở con số hơn 50 tỷ index, và con số này được thống kê vào thời điểm tháng 12 2022. Lướt vào phần kích thước chỉ mục và thu thập dữ liệu, chúng ta cùng đi đến phần những tính năng cốt lõi. Dựa theo bảng thống kê trên, chúng ta có thể kết luận rằng Google cung cấp nhiều tính năng cốt lõi hơn là Bing. Nhưng Bing cũng cho thấy mình đã nỗ lực như thế nào trong việc thu hẹp khoảng cách giữa hai bên khi mới đây đã thêm tính năng Flights, một tính năng đã xuất hiện trên Google từ rất lâu nhưng chỉ mới có trên Bing.
Tuy vậy, Bin cần phải cố gắng nhiều hơn nữa khi Google đã và đang làm rất tốt ở khoản này. Chúng ta cùng đi đến phần cuối cùng, đó là phần vấn đề quyền riêng tư và bảo mật. Một trong những thứ người dùng quan tâm nhất khi sử dụng công cụ tìm kiếm đó là quyền riêng tư và bảo mật. Trong khi Google cố gắng thu thập mọi thông tin của người dùng từ email, cuộc trò chuyện đến các file tài liệu để đưa ra các thuật toán chính xác nhằm đẩy những quảng cáo liên quan đến người dùng, thì Bing lại làm ngược lại. Bing tỏ ra rất tôn trọng quyền riêng tư và bảo mật của người dùng khi cho phép bạn tắt hoàn toàn các quảng cáo dựa trên sở thích khỏi các cài đặt quyền riêng tư. Việc kiểm soát quá nhiều thông tin của người dùng cũng dẫn đến hệ lụy cho Google khi họ liên tiếp dính dáng vào các vụ kiện của người dùng về việc thu thập thông tin trái phép. Và đó cũng là phần so sánh cuối cùng giữa hai công cụ tìm kiếm Bing và Google. Và những phân tích cụ thể trên, người dùng có thể tự chọn lựa cho mình công cụ phù hợp nhất cho việc tìm kiếm của mình trên Llama Eyes. Và đó là cách hoạt động của hệ thống tìm kiếm thông tin bằng hình ảnh văn bản của chúng tôi. Llama Eyes cảm ơn sự lắng nghe của các bạn và sự hỗ trợ nhiệt tình của các thầy cô giáo bộ môn. Chân thành và xin cảm ơn mọi người.